chào tất cả các bạn đã quay trở lại video tô màu của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu bức tranh về các nhân vật trong câu chuyện pooh là những người bạn nha các bạn. Bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Đầu tiên thì mình sẽ đi tô những người bạn của pooh trước nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ tô những bông hoa nha các bạn. Thuốc lá. Tiếp theo thì mình sẽ tô trứng voi.
Mình sẽ tô xuống gấu pooh nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô màu bít lết. Bít lết thì mình sẽ tô màu hồng nha các bạn. Như vậy thì mình đã hoàn thành tô màu xong bức tranh về chú gấu pooh và những người bạn nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.